I could really use a change of scenery. Everybody's smoking all the greenery. Close the match 'cause they were handing down to me. But I'm still fly, I know. I'm still fly, let's go. It could all be worse, I could be a hater like you. It could pills to make the man, but that poison's gonna kill you. From the inside out, so right now. Say it with your chest now, say it with your chest now. I'm young, I'm free. Can't nobody đắt thế 200 thôi, 200 ở ngoài kia chào 200 thôi. Lấy 230 thôi. Chị ơi em đó. Bạn ơi, mình đang ở quán hải sản. Hôm nay mình sẽ làm một cái pizza khổng lồ, nhưng mà để chôn mọi người nhá. Để hôm nay mình sẽ làm pizza khổng lồ, sau đấy là nhờ Quân giờ vào làm shipper và ship ra cho bà xem cái phản ứng của bà thế nào nhá. Đây. Can't nobody take me here and now. It's my time to run it out. It's my time. It's my time to run it out. Cheers to all the haters, 'cause you proved to me that rising to the top was my destiny. And you can see whatever from behind me, but I'm still fly, I know. I'm still fly, let's go. It could all be worse, I could be a hater like you. It could all be worse. Clothes to make the man, but that poison's gonna kill you. From the inside out, it's time to say it with your chest now, say it with your chest now. I'm young, I'm free, can't nobody take me here and now. It's my time to run it out. It's my time, it's my time to ride it. I'm young, I'm free, can't nobody take me here and it's my time to run it out. It's my time, it's my time, it's my time to run it out. It's your time, it's your time. Oh, if you're on the bus, say yeah. Yeah. If you're on the train, say yeah. Yeah. If you gotta walk, say yeah. Yeah. Everybody's going somewhere. Yeah. Young or old, I really don't care. Yeah. Life has never really been fair. Yeah. So put your fist up in the air. Yeah. Say yeah. I'm young, I'm free, can't nobody take me here and now. It's my time to run it out. It's my time, it's my time, it's my time to ride it. I'm young, I'm free, can't nobody take me here and now. It's my time to run it out. It's my time, it's my time, it's my time to run it out. It's your time, it's your time. Oh. Ok rồi mọi người ơi, pizza đã được rồi. Bây giờ mình sẽ mang xuống, mang ra cho Quân đi ship nha. Quân đang chờ dưới nhà. Đây, shipper của mình đây. Kế hoạch có một chút thay đổi nha mọi người nhá. Vì mẹ mình hôm nay là chủ nhật, mẹ mình không bán hàng nên là sẽ ship đến nhà. Đấy, Quân sẽ mở áo ngực vào và giấu kín và chờ vào ship, chờ vào mẹ mình sẽ đặt hàng ở trên mạng. Em nhớ thu tiền nhá, nhớ đòi tiền nhá, xem mẹ anh phản ứng thế nào nhá. Check it.
Alo à? Alo à? Bác có ở trong nhà không? Cháu giao ship vậy ạ? Cháu giao ship cái bánh pizza à? Cháu giao ship một cái bánh pizza ạ. Ô, cháu không biết, cháu thấy ở trên app của cháu là có đặt cái bánh ship pizza đến nhà 17 đây à? Dạ. Dạ. Đây có hai số nhà 17 đi nhá. Hai số nhà 17 à? Gõ bên cháu đi ra cái chỗ có cái làn đầu đấy, đi ra ngõ bên kia cũng có số nhà 17. Dạ vâng, có để cháu check lại. Tại sao lại trúng số điện thoại của bác? Không em bên này kia có số nhà 17. Có phải cô Trần Thị Lý đúng không ạ? Vì vâng, trên app nó bảo là ra là cô Trần Thị Lý ạ. Cháu không biết được, trên app nó ghi là ra cho cô. Có mất tiền không? Dạ có, mất tiền ship cô ạ. Bao tiền? 30.000 cô ạ. Ai đặt? Ai là người đặt? Cháu không biết á, trên đây. Ai là người gửi? Dạ. Ai là người gửi? Cháu không biết, cháu đặt ở trong cái app của cái cửa hàng ấy ạ. Thì cháu này nhận ship trên cửa hàng thôi ạ. Đấy, cô gọi ra này. Chào cô tí nhé. Sợ nhầm với người khác rồi. Nhầm với người khác dắt lối. Còn ra cô nó cũng làm bếp nhưng không biết có phải là nó. Cái điểm này à? Ai rồi cái bánh pizza cho mình? Có phải con rồi không? Đúng rồi. Tự nhiên. Bố tự nhiên rõ. anh ơi những quân thủ. Ok các bạn ơi, mình sẽ được kết thúc video tại đây nhá. Cảm ơn mọi người đã xem video. Hẹn mọi người ở các video tiếp theo.